No. Nàng có thể hát cho ta nghe được không? Ôi hoàng tử, hãy tha thứ cho người em gái bị trúng lời nguyền. Chính là thiếp đã hát bài đó. Em gái đã nhận lấy hậu quả rồi. Xin đừng làm mọi việc tồi hơn. Hoàng tử ngất ngay trước tiếng hát của nàng. Hoàng tử. Lời nguyên chính là thiếp đã hát bài. Nice. Ôi hoàng tử.